Okay, welcome to another math lesson. So basically this is reasoning skills. So we are working on a few reasoning skill samples and questions. Nói chúng ta học qua kỹ năng mà biện luận reasoning skill nha mọi người. Kỹ năng biện luận thôi. Okay, let's do this one now. Read the following statements. 1. Tanya is older than Eric. Cliff is older than Tanya. And number 3 is Eric is older than Cliff. If the first two statements are true, the third statement is A, true, B, false, or C, uncertain. What do you choose? Try it. Giờ có 3 câu như sau. Thứ nhất, Tanya già hơn Eric, lớn tuổi hơn Eric. Cliff thì lại lớn tuổi hơn Tanya. Câu thứ ba, Eric thì là già hơn Cliff. Thì câu nào thì nếu hai câu đầu đúng đi thì câu thứ ba làm sao? Of course, đương nhiên câu thứ ba sẽ sai rồi. Of course, number 3 is wrong. Nó phải đúng là phải là Eric nhỏ tuổi hơn Cliff mới đúng. The true one must be Eric is younger than Cliff. So the answer is false. Very good. Okay, let's move on now. Please read this one. And then try to do it. Biện luận nha mọi người, phải đừng suy nghĩ quá đơn giản nha. Don't think too simple, okay? Try to use your logic. Any other one? You said A, right? Okay, any other answer? Cẩn thận nha. Bây giờ câu 1, nếu mà tất cả các hoa tulip ở vườn của Joe đều là màu xanh dương hết, tất cả các hoa hồng ở vườn của Joe đều là màu đỏ hết, thì có phải tất cả các hoa ở vườn của Joe đều là không đỏ thì xanh dương không? Cẩn thận. Lỡ đâu nó trồng những hoa khác thì sao? Thì có phải chắc là tất cả các hoa không? Are you sure that all the flowers? What if Zoe garden contains some other kind of flowers besides tulips or roses? So, what is your answer? C. Very good. It's uncertain. Không chắc được nha. It's unsure, uncertain whether number 3 is correct or not. You don't know exactly. Không biết được rõ ràng. So it's uncertain. Okay, let's move on to the next one. Letters and symbols. Có phần nói về ký tự và các cái dấu hiệu. Fill in the blanks in the middle of a series. Chúng ta có một cái sâu chuỗi như thế này. Các bạn phải điền vào cái chỗ mà trống thôi. Try to think about it, okay? Very good. Very good. The answer is C. Because it's easy, right? A, B, C, D, E, F, G, H, I. So the next one should be I, right? Nó cách nhau hai ký tự. There are two letters difference after this one. So G, E, F, G, H, I. So the next one should be I. The second letter, M, N, O, P, Q, R, S. So the second letter should also be S. Cái ký tự đầu tiên nó sẽ là I và ký tự thứ hai là S. Thì đương nhiên câu trả lời đúng là câu C rồi. Of course the answer should be C, isn't it? ISS. Alright. Cách nhau hai ký tự. There are two letter difference, of course. So the ISS should be the answer. Now try this one. This one should also give you the same answer, C, because S, T, U, V, W. So the first letter should be V, and then the second letter is C, D, E, F, G, H, I. So the second letter is I, VI something, right? Ký tự thứ hai nó sẽ là VI cái gì đó. Okay, so C is the answer, VIJ. VIJ is the answer. Now, move on. Okay, look at this series. 7, 10, 8, 11, 9, 12, etc. What number should come next? Người ta hỏi là số nào sẽ tiếp tục nè. Correct. B is the correct answer. Because why? 7 plus 3 is 10. And 10 minus 2 is 8. 8 plus 3 is 11.
11 minus 2 is 9. So 9 plus 3 is 12. And 12 minus 2 is 10. Nó theo cái quy luật là cái cộng 3 xong rồi trừ 2, cộng 3 trừ 2, cộng 3 xong rồi 12 trừ 2 sẽ là 10. Okay, so number 10 is the answer. Try this one. Alright, look at this one. So 21 and 22 minus 1 is 21. And 21 plus 2 is 23. 23 minus 1 is 22. 22 plus 2 is 24. So 24 minus 1 is 23. And 23 plus 2 is 25. Nó theo cái quy luật là cứ trừ 1 cộng 2 trừ 1 cộng 2 xong rồi 24 trừ 1 là 23, 23 cộng 2 là 25. Okay, very good. Now, continue. Series. What is the next number here? Cái số tiếp theo trong cái chuỗi này là bao nhiêu? Okay, C is the correct answer. Of course, câu C là câu đúng nè. Okay, so 25. Okay, so let's do with a calculator here. So, 2 plus 13 is 15. 2 cộng 13 sẽ ra 15. But 41 and 15 is 26. The difference is 26. Cái sự khác biệt giữa 41 và 15 là 26. Between 80 and 41 is 39. It means 13 times 3. 13 times 1, 13 times 2, 13 times 3. So, between the next number, it has to be 13 times 4, right? Đó, sự khác biệt giữa số đầu tiên là 13 nhân 1. Khác biệt giữa số thứ hai thứ ba là 13 nhân 2. Khác biệt số 2, số 3 và số 4 là giữa số thứ hai, số 3 và số thứ 4 là 13 nhân 3. Thì sự khác biệt giữa số thứ tư và số cuối cùng nó sẽ là 13 nhân 4. So A plus 80. So the answer should be 132. Cho câu trả lời đúng phải là 132 mới đúng nha. Okay, good. Now let's look at this one. Ranking. Oh, moment, please. Ranking. Varun participated in a marathon. His rank from top is 14th, and from bottom is the 12th. How many people participated in the marathon? Cái người tên là Varun đã tham gia vào một cái cuộc chạy marathon, chạy tiếp sức. Thứ hạng của anh từ trên đếm xuống là 14 và từ dưới đếm lên là 12. Thì hỏi có bao nhiêu người tham dự vào cuộc thi marathon này? Okay, so his rank from top is 14. It means there are 13 people before him, right? And he's the 14th. Nếu mà tính từ trên đếm xuống mà ổng thứ hạng 14, tức là trên ổng có 13 người và ổng là người thứ 14. And if from bottom is 12, it means there are 11 people below him and he's the 12 from the bottom. Nếu tính từ dưới đáy lên mà thứ hạng 12, tức là có 11 người dưới ổng và có người đó mà mình ổng là số 12. Tức là sao? So there what does it mean? 13 people before him plus 12 people after him. That's plus 11 people after him, that is 24, right? And then plus him, that is 25. 13 người trước ổng cộng với 11 người sau ổng, tức là 24. Và cộng thêm cái người tên là Varun này nữa, tức là 25. So there were 25 people participated in a marathon. That's the answer. 25 người. Okay, we have the dice here. Cục xúc xắc, xí ngầu. Please do this one now. Okay, try to think. Which digit will appear on the face opposite to the face with number 4? Nó hỏi là cái số nào nó sẽ xuất hiện ở cái mặt mà đối nghịch với cái mặt có số 4. So what do you think, class? You said 3, correct. Nếu mà mình nói là cái mặt số 3 là cái mặt đối nghịch với cái mặt số 4 là đúng á. It's number 3, that is the opposite of a face with number 4. Okay,
So basically, according to this picture, you can see on the right here, number 5 and number 6 is adjacent to, it's adjacent to number 3. It means they are next to number 3, right? Nhìn vào cái hình số bên này mình sẽ thấy được số 5, số 6 là nó next to number 3, adjacent to number 3. Cạnh cái số 3 này, tức là sao? Quay lại hình đầu tiên. So if you go to the left picture, it means that number 5 and 6 should be either at the bottom or at this side. Mình quay lại cái hình này thì sẽ thấy được là cái số 5, số 6 hoặc là nó nằm ở dưới đáy này, hoặc là nó nằm ở cái phần bên này. So it means the only number left should be on this side facing number 3. That is number 4. Tức là cái mặt mà cuối cùng cái số 4 nó sẽ phải nằm chỗ nào đó ở đằng đây, đối nghịch với lại cái số 3 này. Suy ra được là số 3 sẽ là câu trả lời đúng, là cái mặt đối nghịch với cái mặt mà có cái số 4. So of course number 3 is the answer. That's the face opposite, the face with number 4 is number 3. Đáp án đúng là số 3 nha mọi người. Okay. Let's go to alphabet test. You have these words. Which of these words come last in the dictionary? Từ nào trong những từ này nó sẽ nằm cuối cùng ở trong cái cuốn từ điển? A. Abandon. B. Actuate. C. Accumulate. D. Acquit. E. Achieve. Okay, is it B or is it D? What's your answer? I think it's B. Okay, A, B, C, D, E, F, G, they follow that order in the dictionary. So answer A should not be the answer you're looking for. Cho nên câu A chắc chắn sẽ không phải câu trả lời cái đúng, các bạn tìm là A, B nè. So look at this one. You have the third letter. Cái ký tự thứ ba đó sẽ là T, C, Q and H. Of course, H and C comes before the other one, right? Còn cái chữ C và chữ H này nó không phải là những cái tự mà nằm sau cùng được. So the only answer is actuate or acquit. So M, N, O, P, Q, R, S, T. So it means that T have to come after Q. So the answer is B. It's the last word, the word that comes last in the dictionary. Chữ T nó nằm đằng sau chữ Q lần mà trong alphabet. Cho nên là cái chữ actuate này nó sẽ là cái từ nằm sau cùng trong cuốn từ điển. See, you make a mistake now. Okay, that's all for this file. Cái file này chỉ có chừng đó thôi. For this file, there's some question that is repeated. Ở cái file nó dài hơn nhiều và nhưng mà nó có nhiều cái câu mà nó cũng lặp lại. Okay, let's try. Okay, this one we did already. Try this one. Four out of 5 visitors to an online shop are female. The rest are male. What percentage of visitor is male? Oh, just wait for me a bit, can you? Of course, for this question, the percent of visitor is male is 20%. Đương nhiên rồi. Because 4 out of 5 visitors are female, it means 1 out of 5 are male, which is 20%. Đương nhiên 20% rồi. 1/5 là male thì đương nhiên sẽ là 20% rồi. Try this one. Of course. The calculation that yields the new price should be 1.25 times 100. Because if the price of a product is increased by 25%, the new price should be 100% plus 25%, which is 125%. And you can write that as 1.25. And then 1.25 times the original price 100 should yield the new price. Một cái sản phẩm nó gia tăng giá một khoảng là 25%, tức là cái giá mới nó sẽ là bằng 125 lần.
125% của cái giá cũ. 125% tức là 1.25 nhân cho 100. Ok. Alright, so this one. Okay, let's do this one next. Now comes the part of probability. Bây giờ có cái phần liên quan đến probability. Xác suất rồi nha mọi người. Try this one. Okay, I'll explain now. A company's employees work in 3 teams. Team 1, 6 female, 2 males. Team 2, there are 4 female, 3 males. In team 3, 4 females and 2 males. And you have to choose one person randomly from each team. They ask you what is the probability that all the 3 persons that you choose are males. Thì bây giờ những nhân viên trong một cái công ty người ta phải làm việc trong 3 đội. Cái team thứ nhất, đội thứ nhất thì có 6 người nữ và 2 người nam. Nếu mà mình chọn ra một người nam trong đó thì có phải xác suất là nhiêu? 2/8, tức là 1/4 đúng không mọi người? So basically, team 1, it's 1.4 is male. In team 2, 4 females and 3 males. So the probability to choose a male, it's 3 out of 7, isn't it? Xác suất để chọn ra male trong cái team 2 nó sẽ là 3 người trên tổng cộng 7 người. 3 out of 7 is male. And team 3, 4 females and 2 males. So the number male is 2 out of 6, which is 1 out of 3 is male. 2/6 người tức là 2/6, tức là 1/3 is male. Now, all 3 persons chosen must be male in the 3 times you choose. So it means, what does it mean? You have to multiply all these 3 together. Nếu mà bây giờ 3 lần chọn tất cả mọi người này đều là phải là male hết, tức là nó bắt buộc là nó phải như vậy, thì cái tỷ lệ sẽ rất thấp hơn nhiều. Mình phải làm sao? Mình phải nhân 3 cái này lại. So if you multiply them together, you get 1 out of 28, isn't it? Nhân là nhau mình sẽ ra được 1/28. And that is the probability that all 3 persons chosen are male, okay? Mọi người có đồng tình không? Do you agree with this one? Nó tùy vào cái trường hợp nha. Mình mới phải biết được là nhân hay cộng hay là gì đó. Depending on the cases, you have to decide what is the most appropriate answer. The most appropriate way to answer them. Try this one. Cái bài này nó hơi khó chút xíu. This one is a bit more difficult. Try this one. A decision was made in a company that used to have a 40-hour working week to shorten the working hours by 5%. By how large a percentage would the personnel's working efficiency have to increase to enable the company to produce the same output? Bây giờ người ta đã quyết định để cho một công ty mà đã từng có một cái tuần làm việc 40 tiếng thì họ làm giảm cái giờ làm việc xuống một khoảng là 5%. Thì nó hỏi là để mà giữ nguyên cái công ty, giữ nguyên cái sức sản xuất lao động y chang như vậy của công ty, thì là cái efficiency, cái hiệu suất làm việc của từng người nhân viên nó phải tăng bao nhiêu %? Try this one, please. Most students find this question very difficult. Phần đông học trò mà thầy thấy cái bài này sẽ rất là khó luôn á. So basically, let's say to produce the same output, it means the result or the products or something like that. Đang sản sinh là cùng một cái lượng mà xuất ra được, một cái lượng mà tạo ra được, thì tức là cái lượng sản phẩm tạo ra chẳng hạn, nó sẽ y chang như cái lúc mà trước khi đổi giờ làm việc á. It means that even before or after you change the working hours in a week, you have to produce the same amount of work output, the same workload. Let's just assume. Bây giờ assume đi.
Assume that an employee makes 100 products in an hour. Bây giờ cứ coi như là bây giờ một người nhân viên đi, họ tạo ra 100 sản phẩm trong 1 giờ đi. So it means that in 40 working hours per week, they have to make 40 times 100. That is 4,000, right? That is the output. Bây giờ một tuần họ 40 tiếng nhân cho 100 1 giờ đi thì nó sẽ ra là 4.000, đó chính là cái output của họ. So to keep the same output, you decrease the working hour by 5%. So if you take this one, what does it mean? Shorten the working hours by 5%. It means now you work 95% of the hours that you used to be, isn't it? Nếu mà giảm cái lượng làm việc là giờ làm việc, giảm cái giờ làm việc 5%, tức là bây giờ mình chỉ làm có 95% của cái lúc ngày trước thôi. So it means 40 hours times 0.95. So you work only 38 hours per week now. Tức là một tuần bây giờ mình làm có 38 tiếng à. So 38 hours. And then multiply by the new efficiency. Nó phải nhân cho cái hiệu suất mới. It has to time the new efficiency, isn't it? So new efficiency, it's basically 40 times 100, it's 4,000. And divide by 38, you should get to 105.26, isn't it? Đó là hiệu suất mới, 1 giờ sản sinh ra phải 105.26 sản phẩm lận. So in 1 hour, you have to produce now 105.26 products. Now, they ask how large a percentage would a personnel's working efficiency have to increase? Họ hỏi là cái tỷ lệ phần trăm mà của cái hiệu suất làm việc của một người nó phải tăng là bao nhiêu phần trăm nhé. So, so basically take the, so of course, you used to work at 100, right? Now you make 105.26. So the increase is 5.26%, isn't it? Thì lúc đầu mình tạo 100 sản phẩm, bây giờ 1 giờ tôi tạo được 105.26, tức là tôi tăng 5.26%. So the answer is 5.26%. Do you understand this one, class? Hello? Mấy bạn hiểu bài không? You understand it, class? Yes. Okay, good. Now, so this question concerns how you understand the question. You have to understand the question in order to do this one. Focus, tập trung nha các bạn. Phải hiểu cái câu hỏi muốn nói cái gì thì mới có thể trả lời đúng được. Okay, look at this question now. What is half a percent of 50? So a percent means 1%, right? 1%, a percent là 1%. So half a percent means 0.5%. So 0.5% of 50. So 0.5%, it means 0.5 divided by 100, isn't it? Phần trăm tức là chia phần trăm. So it means that 0.5 times 50 divided by 100. So you should yield 0.25, isn't it? Nó phải ra được là 0.25 mới đúng nha. Okay, good. Let's do this one. So we are at this question now. Mình đã xử xong một cái tài liệu rồi nha. We already finished one file already before you came, okay? Try this one. Partner A, B, and C share the profit of a business deal. Bây giờ 3 người này cùng làm chung với nhau, làm partner với nhau để làm việc. Thì họ chia sẻ lợi nhuận. Partner A gets a sixth. Partner A nhận được 1/6. Partner B gets 3/4. 3/4.
fourth. Cái tay H cuối á. And partner C gets $25. How much does partner A get? Đó, partner C được 25 đô thôi. Partner B được 3/4. Partner A được 1/6. Thì hỏi là partner A nhận được bao nhiêu tiền? So how much does partner A get? Alright. Nhi said 50, which is a good answer. Good. Now, if partner A, okay, get a 6, so how much partner C get? So, partner C gets, okay, we have a whole thing, which is 1. Một cái bánh. Có nguyên một đống của cái đó là 1%. So, 1 minus a 6th. And then minus 3/4. So it means that 12 out of 12 divided by, quy đồng lên, 99 out of 12 minus moment 1/6, right? So 2 out of 12 minus 1/12. You should arrive at the answer 1 out of 12. Người C chỉ được có 1/12 cái số này thôi. Partner C only get like a 12 of that. Wow, look at your answer. What's that? That's so complicated. Okay, but partner C get a 12 of that. Okay, but partner C get $25. So the whole profit, the total profit should be 12 times of that. Nếu mà partner C được có 25 đô thôi mà ổng được có 1/12, tức là cái tổng lợi nhuận nó phải lấy cái 25 nhân 12 không? So it should be 300 total profits. And how much partner A get? Partner A gets a 6 of that. 300 times 1 divided by 6, so it should get 50. The answer is 50. 50 đô. Okay, let's do this one. Làm từ từ đó các bạn, làm từ từ thôi. Wait for the others. Do not do too quickly, okay? Wait for the others. Good. It's $132. So first thing first, if you start with $100 and the price increased first by 10%, so it means the new one will be times 1.110. Nhân 1.10. And then by 20%, it means you have to times 1.20. So the answer is 132 is the final price of the product after the increases. Cái giá cuối cùng sau những cái sự gia tăng nó sẽ là 132 nha mọi người. Okay, let's do this one now. I think we might need only today to finish this one, maybe. Maybe tomorrow we will do something else, maybe. Because we need only today to finish this thing. Cái file thực sự không có nhiều cái đâu. There's not much. We can finish today, I think. Okay. So the price increased by 30% and again by 10%. Let's assume that you start with $100, okay? Cứ coi như mình bắt đầu 100 đô đi. Increase by 30% is times 1.3. And then again by 10%, you should get 143%. So how much percent did the price increase altogether? So it means if you take this one divided by the original price, you should get to 1.43, which means a 43% increase. Mình lấy cái số mới mình chia số cũ nó sẽ ra được 1.43, tức là 43% gia tăng. 43 nha. Then the answer is 43% increase. Okay, this one it's a difficult question. You have to think a lot, okay?
There were 5 people at the party and there were 50% probability that one of them, Bill, was carrying COVID, a disease which has a 50% probability of transmission as a result of the conditions at a party. Anna met one of the 5 people at another similar party 4 days later. What is the approximate probability that she got infected? Bây giờ có 5 người ở một cái bữa tiệc đi, và đã có một cái xác suất là 50% rằng một trong số họ là Bill có dính Covid hay là mang trong người Covid, một cái bệnh mà có một cái xác suất là 80% lây nhiễm, như một cái kết quả của những cái tình trạng điều kiện trong cái buổi tiệc đó. Like for example, if they in a air conditioned room, closed room for example, có thể là ở trong một cái phòng air conditioned room, phòng có điều hòa chẳng hạn, và đóng kín mít chẳng hạn. Anna gặp một trong 5 cái người đó ở một cái tiệc giống như thế 4 ngày sau đó. Thì hỏi là cái xác suất xấp xỉ cổ bị nhiễm bệnh là bao nhiêu phần trăm? This is difficult. Ok, giờ thử câu này đi. Let's try it. Okay, so 5 people at the party, 50% probability that one of them, Bill, was carrying COVID. And with disease had a 40%, 80% probability of transmission. So first thing first, we got a 0.5 times 0.8. That is at the first party. 0.5 cộng 1, 0.8, 0.5 nhân 0.8 đó là cái probability để mà bị dính bệnh ở cái party đầu tiên. 0.5 times 0.8, that is the probability to get the disease at the first party. But then, Anna met one of the 5 people at another similar party 4 days later. So, one of those 5 people, they should have the same probability to get the disease as Anna, right? Because they were at the party as well. Một trong 5 cái người mà đã từng ở cái party 1 nó sẽ xuất hiện party 2, thì cái xác suất dính bệnh của cái người ngẫu nhiên đó nó cũng phải bằng với xác suất của Anna, right? Đúng không các bạn? Isn't it? They have to have the same probability as Anna. But the thing here is they have a 80% probability of transmission again. Họ lại phải tính là có 80% cái xác suất mà lây nhiễm một lần nữa. So let's try it. 0.5 times 0.8. And then and then let's try 0.8 again. Let's see what happened. Thử đi. Because all the answer yield very weird percentage, right? Tất cả các câu này đều ra những cái tỷ lệ phần trăm nó rất là lạ lùng, cho nên mình phải thử từng cách làm. So 0.5 times 0.8, it's 0.4, and then times 0.8 again, plus 0.4. Okay, but this is none of the answer here. So what do you think, class? Các bạn nghĩ nó ra được là bao nhiêu? So what do you think is the correct way? Let's try it. What do you think, class? It's a difficult question. So It's a very difficult question, exactly. And I actually in other classes we haven't been able to find out the answer. Thực sự trong các lớp khác thầy cũng không nghĩ là các bạn nào tìm được câu trả lời đâu. I think one of the 5 people in the party. Let's try another logic, shall we? Let's say that, okay, one of the 5 people at another party 4 days later. Let's say 0.5. Let's say one of the 5 is 0.2, okay? And then they have a 50% probability and then times another 1.8. Let's try this one. No, it cannot be that small, I think. No. Let's try something else, shall we?
0.2 times 0.5 times 0.8 and then plus 0.4. Yeah, but it's none of the answer here. 0.48. I don't know, but this question seems the most difficult among all the questions. What do you think, class? Có thể về nhà xem lại câu này, thử suy nghĩ xem câu này như thế nào nha. Try to think about this question. Okay, but we have to move on now. Look at this one. Let's try this one, shall we? They asked for the exchange rate between Euro and Great Britain pounds. Okay? Careful. Đọc đề cho kỹ mọi người. And look at all the answer. 1 euro equal to how many GBP? Okay, so let's say that. I think that's the correct answer. Very good. Okay, so let's take okay, 1.2140 dollars divided by 1.3464 dollars will be equal to 1 euro divided by 1 GBP. So it means, what does it mean? Calculator. It's 1.2140 divided by 1.3464 will yield 0.9017, about that, equal to 1 euro divided by 1 GBP. And then if you move the GBP to the left, bây giờ mình chuyển cái GBP bên dưới mẫu này qua bên trái xem. So it means that 1 euro will be equal to 0.9017 GBP. That's the answer. Chuyển qua chuyển lại thôi. Okay. Okay, let's try this one now. Okay, a small hotel is investing in renovating the premises and providing training to the personnel. Một cái khách sạn nhỏ họ đang đầu tư vào cái chuyện renovating, nhớ cầm đầu nha. Renovating, nova là mới, new, re là làm lại. Renovating là làm mới lại cái chỗ đó và cung cấp huấn luyện với những cái người nhân viên. Thì cái renovation cost là cái tiền chi phí mà để sơn sửa lại á, được ước tính là $1 triệu. But training cost, giá để mà huấn luyện là $25,000. The hotel estimates that the investment would increase the sales by $150,000 a year. Ước tính thôi nha, rằng cái đầu tư đó sẽ gia tăng cái doanh số của họ một khoảng là $150,000 một năm. The hotel's net return accounts for 35% of the increased sales. Thì cái return của cái khách sạn này, cái mà nó trả về á, của khách sạn này á, nó chỉ chiếm khoảng 35% của cái doanh số được gia tăng mà thôi. Thì nó hỏi là tính cái repayment period of investment, tính cái chu kỳ là nó bao nhiêu năm thì nó trả lại được cái đầu tư này, tức là bao nhiêu năm thì hồi vốn á.
nó trả lại cái đầu tư này. So it means like after how many years you get even, like you get repaid for all the thing that you invested. Yes. So Mr. Huan said that okay, total investment is 1 million plus 25,000. Okay, and the net income is $150 times 35% increase. Okay, that's 1 year, right? Một năm thì là cái net return có 35% nhân cho 150. So after about 20 years, about 19.5 years, you should get repaid for what you did. So the answer is none of the above. Câu trả lời là chẳng có câu nào trên đống này luôn. 19.5 mới đúng. Okay, do you understand this question, class? Yes. No, only you. Maybe the others may not. I have to ask the others as well. Các bạn cứ tắt mic như thế này làm sao tôi biết được các bạn nào hiểu hay không trời. You turn off your microphone, how could I know if you understand it or not, you know. Anyway, let's go to this one now. Mm. Number 9. Number 9.
Yes. It's so small. Yeah, because the sample size is so small now, so it's not.
No. Cái này nó là công thức tính lãi của toán tài chính, nó sẽ bằng lần. Yep. Yep. Miss Yến Nhi and me.
No. It's just the same answer. I use yeah. I use $1,000 instead of $10,000. Yep. Yes. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.